Chào các bạn. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái bài tập đầu tiên là chúng ta sẽ điều khiển ở trên màn hình LabVIEW để điều khiển ngõ ra của Arduino. Thì về phần cứng của Arduino thì các bạn có thể tìm hiểu trên Google ha. Tức là cái phần cứng này nó rất là phổ biến. Đó. Thì để kết nối được với phần mềm LabVIEW và Arduino qua máy tính thì chúng ta phải cần có một sợi cáp. Cái sợi cáp này một đầu là USB, còn một đầu là cái cổng máy in ha. Thì khi các bạn mua phần cứng của Arduino thì người ta có tặng cái sợi dây cho các bạn ha. Thì các bạn sẽ nối lại giữa máy tính và con Arduino của các bạn thông qua cổng này nha. Rồi khi các bạn cắm vào thì ở trên Arduino nó sẽ có điện và nó sáng lên nha. Rồi để lập trình cái bài cơ bản này, tôi sẽ lập trình như sau. Đầu tiên là tôi sẽ sử dụng một cái module relay có 2 ngõ ra ha. Thì trên cái module relay này là mình sẽ có cái phần đầu vào và cái phần đầu ra. Cái phần đầu vào này ở đây là DC cộng và DC trừ. Thì ở đây các bạn quan sát là trên con relay này nó sẽ có cái giá trị điện áp mà nó cung cấp hoạt động thì tùy theo cái nguồn cung cấp cho nó mà các bạn phải chọn cho đúng. Ví dụ như con này của tôi là sử dụng cái điện áp 5V DC ha. Và cái module này được cấp nguồn vào để hoạt động là 5V. Rồi ở đây là DC cộng và DC trừ, thì ta sẽ cấp cái nguồn 5V cộng trừ vào đây. Thì tôi sẽ lấy trực tiếp từ ở chỗ cái con Arduino để đưa qua ha. Một cổng 5V này và một cổng GND tôi sẽ đưa vào cộng trừ cho cái module này hoạt động. Rồi tiếp theo nữa, trên cái con relay này nó sẽ có hai cái input. Thì tùy theo cái mức điện áp mà các bạn đưa vào để điều khiển nó sáng hay tắt thì mình sẽ có thể chọn ở đây nè. Ở đây nó sẽ có một cái nút zoom ha. Mình sẽ chọn là kích mức cao hay là kích mức thấp, tức là high hay là low ha. Và in 1, in 2 tương ứng với hai cái ngõ vào. Rồi ví dụ như bây giờ tôi sẽ lấy một cái ngõ vào từ Arduino đưa vào cho cái chân in này. Ví dụ như bây giờ tôi lấy chân số 2 tôi nối vào cho cái chân in 1. Thì khi mà cái ngõ ra của Arduino lên mức cao thì sẽ tác động vào đây mức cao và làm cho cái ngõ ra của con relay này đóng lại nha. Thì ở đây nó sẽ có 3 chân com và một chân thường đóng và một chân thường mở. Thì ví dụ như bây giờ tôi sẽ lấy cái ngõ của Arduino là chân số 4 tôi đưa vào con in 1, hoặc là con chân số 2 tôi đưa vào con in 2 nha. Thì khi tôi kích thì sẽ làm cho cái ngõ ra này đóng lại. Thì tôi muốn đóng cho một cái bóng đèn 220V thì tôi sẽ cấp cái nguồn dương 220V vào chân com, và cái ngõ ra tức là tôi sẽ dùng cái tiếp điểm thường mở để đưa tới cái bóng đèn. Và muốn cho đèn sáng thì tôi phải đưa cái chân còn lại về nguồn âm. Đó. Như vậy là tôi đã hướng dẫn xong cái cách chúng ta đấu phần cứng để điều khiển ngõ ra một con Arduino cho một cái relay ha. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành lập trình trên phần mềm LabVIEW ha. Thì tôi sẽ sử dụng cái chân số 2 và chân số 4 tương ứng với hai cái ngõ ra của Arduino để đưa vào cho module relay. Rồi bước tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn lập trình trên phần mềm LabVIEW. Thì trên phần mềm LabVIEW khi ta khởi động lên, ta sẽ thấy giao diện như thế này ha. Thì các bạn sẽ bấm vào File, New VI, rồi các bạn bấm vào Ctrl T. Rồi các bạn nên lưu cái chương trình của mình lại bằng cách là bấm vào Save. Rồi chúng ta chọn nơi lưu ha. Rồi tôi gõ đây là bài 2. Rồi ok. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ tạo ra một cái vòng lặp loop ha. Thì cái vòng lặp loop này nó sẽ có chức năng cho cái chương trình của chúng ta chạy mãi. Đó. Rồi tôi bấm vào chuột phải, bấm vào Control ha, Control. Ở đây là cái nút dừng chương trình. Rồi đầu tiên là chúng ta sẽ khởi tạo cho cái bộ công cụ Linux ha, bằng cách là chúng ta vào Marker Hub Linux và chúng ta chọn khối Open. Thì cái khối Open này nó sẽ khởi tạo cho chương trình của chúng ta. Rồi thì bây giờ ở đây các bạn quan tâm là cái cổng Serial Port. Thì khi con Arduino của bạn cắm vào cho cái máy tính thì mình phải khai báo bằng cái cổng này ha. Tức là cái cổng mình sẽ chọn cái cổng để cho nó giao tiếp. Thì các bạn bấm vào chuột phải và các bạn bấm Create Control ha. Thì cái cổng visa này nè, nhiều bạn sẽ không có. Thì chúng ta trong quá trình cài đặt chúng ta phải cài cái bộ visa ha. Thì để hiểu rõ hơn thì các bạn có thể quay lại cái bài đầu tiên
tôi đã hướng dẫn cho chúng ta cài cái phần mềm LabVIEW ha. Rồi, ở cái bước này chúng ta chỉ làm như vậy thôi là xong ha. Tiếp theo là chúng ta sẽ chọn cái khối Linux và Cloud. Rồi, xong cái bước này ha. Rồi bây giờ để chúng ta điều khiển một cái ngõ vào, tức là chúng ta sẽ nhấn trên màn hình á và điều khiển cái ngõ ra cho Arduino nó sáng ha, và điều khiển một cái bộ relay. Thì bây giờ chúng ta sẽ bấm vào Linux và chúng ta sẽ bấm vào Peripheral, tức là cái thiết bị ngoại vi ha. Thì các bạn quan sát thấy, tôi sẽ ghim lại ha. Rồi các bạn quan sát thấy nè, thì trên cái bộ này á nó sẽ có rất là nhiều cái bộ công cụ, ví dụ như là analog, digital, PWM. Thì tương ứng là trong mỗi cái khối nó lại có thêm các khối khác nhau nữa. Ví dụ như bây giờ tôi đang muốn điều khiển các cái thiết bị là số, tức là có chế độ on off thôi, thì tôi sẽ vào digital. Thì trong digital này nó sẽ có read và write và pull write vân vân. Thì bây giờ tôi sẽ nói sơ qua hai cái bộ read and write thôi. Bộ read thì chúng ta sẽ đọc cái giá trị từ nút nhấn ở bên ngoài đưa vào, hoặc con cảm biến đưa vào cho cái ngõ vào của Arduino. Còn write có nghĩa là chúng ta sẽ xuất cái ngõ ra của Arduino lên mức 1 hoặc mức 0, tùy theo cái điều khiển của chúng ta. Thì bây giờ tôi chỉ mong muốn là gì? Tôi điều khiển ở trong HMI của LabVIEW thì ngõ ra của Arduino sẽ tác động ha. Thì tôi sẽ lấy cái khối write ra. Rồi, trên khối write này nó sẽ có các cái mà chúng ta cần phải quan tâm. Đầu tiên, cái liên suột thì chúng ta sẽ nối vào cái chỗ Linux phía trên cùng ha. Rồi ở đây cũng vậy, chúng ta sẽ nối vào. Rồi ở dưới đây chúng ta sẽ nối vào chỗ error, chúng ta sẽ nối vào dưới đây. Rồi, có hai cái mà chúng ta cần quan tâm. Đầu tiên là cái ở trên là cái DO channel. DO channel có nghĩa là đây là cái cổng mà chúng ta sẽ thiết lập cho cái ngõ ra của Arduino ngõ ra của Arduino. Thì bây giờ là hồi nãy tôi nói là tôi sử dụng một cái chân số 2 và chân số 4. Thì bây giờ ở đây tôi dùng cái chân số 2 là digital output thì tôi sẽ set ở đây là constant. Constant có nghĩa là cái chân này là cái chân cố định, có nghĩa là chúng ta đã set sẵn luôn ha, là đây là chọn là chân số 2. Tôi chọn chân số 2. Rồi, ở đây là cái mình khai báo cái ngõ ra là ngõ số 2, mình sẽ sử dụng là ngõ ra thôi ha. Rồi bây giờ làm sao nó hiểu được là mình sẽ đưa mức nào vào để cho nó xuất ra cái ngõ ra là mức 1 hay mức 2 để điều khiển Arduino ngõ ra. Thì các bạn quan tâm cho tôi cái output value, nghĩa là cái chỗ này thì mình sẽ đưa cái tín hiệu ngõ ra là 0 hoặc 1. Thì để làm điều này thì tôi sẽ tạo ra một cái nút nhấn ở trên cái màn hình HMI. Chúng tôi vào Boolean. Rồi, sorry, các bạn có thể chọn rất là nhiều ha. Ví dụ như các bạn chọn Boolean này, các bạn có thể chọn các cái nút nhấn ở đây ha. Hoặc là các bạn có thể chọn trên các cái nút nhấn trên NXT Style, hoặc là trên cái Silver ha. Thì tôi chọn cái bộ Silver nó sẽ đẹp hơn. Đó, thì tôi sẽ chọn bộ Silver. Rồi, bây giờ trên bộ Silver này khi chúng ta lấy cái nút nhấn ra đó thì chúng ta có thể là đặt tên cho nó bằng cách là chuột phải và chúng ta đặt tên cho nó, ví dụ như là on, off. Chúng ta đặt tên cho nó ha. Rồi, ví dụ như chúng ta có thể thay đổi màu sắc cho nó bằng cách là chúng ta nhấp vào đây. Ví dụ như ở chế độ on thì chúng ta sẽ chọn màu xanh, còn off thì chúng ta chọn màu đỏ. Đó. Rồi, tiếp theo các bạn trong quá trình các bạn nhấn vào các bạn muốn thấy cái chữ của nó ở chế độ nào nó hiện lên thì các bạn có thể bấm vào Show Boolean Test. Thì chúng ta sẽ chọn ra hai kiểu là on test và off test, nghĩa là ở trạng thái on off thì nó sẽ mang cái chữ gì ha. Ví dụ như on thì tôi bấm đây là on, tôi bật đây là off. Rồi, bây giờ bạn cần quan tâm cho tôi thêm một cái vấn đề này nữa, thì nó cũng rất là quan trọng đối với nút nhấn ha. Thì nó sẽ vào phần Operation. Thì trong đây nó sẽ cho chúng ta thiết lập các cái trạng thái của nút nhấn. Ví dụ như bây giờ ở cái đầu tiên là Switch When Pressed, nghĩa là cái nút nhấn này là một cái nút nhấn giữ lại. Khi chúng ta nhấn một cái là nó dính lại ha. Thì khi chúng ta tác động xuống là nó sẽ có cái xung lên, mà khi chúng ta buông thì nó vẫn giữ. Đó. Tiếp theo là cái nút này là khi chúng ta nhấn xuống thì nó chưa có tín hiệu, nhưng khi chúng ta buông ra thì nó có tín hiệu. Rồi, tương tự là ở đây là khi chúng ta nhấn xuống thì nó có, và khi chúng ta buông ra thì nó mất. Đó, thì bài này tôi sẽ chọn cái kiểu là nhấn xuống một cái, tôi buông ra là nó sẽ có điện luôn. Và khi tôi muốn tắt thì tôi nhấn thêm một cái nữa ha. Rồi, ở đây là cái khối này ha.
Như vậy tôi sẽ đưa cái giá trị mà chúng tôi nhấn á, tức là tôi sẽ đưa ra cái mức 01, tôi đưa vào cái ngõ của cái bộ write cho chân Arduino. Rồi, bây giờ tôi đã lập trình xong một cái chương trình điều khiển nhấn nút một cái ngõ ra cho Arduino sáng ha. Rồi bây giờ hồi nãy là tôi có sử dụng hai cái ngõ ra, nhưng mà bây giờ để đơn giản thì tôi làm một cái thôi ha, làm một cái thôi. Rồi bây giờ tôi sẽ nạp chương trình cho Arduino hoạt động ha. Rồi để cho Arduino hoạt động thì tôi phải cắm con Arduino vào nha. Rồi tôi sẽ khởi động phần mềm Program để tôi có thể kết nối với cái điện thoại của tôi để quay lại cái màn hình cho các bạn thấy. Rồi bây giờ tôi đã kết nối được máy tính và cái màn hình quay lại cái thiết bị của tôi đã nói sẵn rồi ha. Rồi bây giờ để có thể nạp chương trình vào cho cái Arduino hoạt động thì tôi sẽ chọn trên đây cái cổng mà Arduino đã cắm vào máy tính. Thì các bạn có thể kiểm tra cái cổng này bằng cách là mình vào một dễ nhất là chúng ta sẽ mở phần mềm lập trình Arduino lên. Rồi các bạn vào tool và mình xem chỗ bọt á, là Arduino nó sẽ cắm vào đây là cái COM 5. Thì bây giờ chúng ta sẽ chọn cái COM 5. Ví dụ như nhiều bạn sổ ra nó sẽ có rất là nhiều COM ha. Ví dụ như ở đây tôi có là COM 5. Rồi, sau cái bước này thì tôi sẽ dùng tool. Vào Microhub Linux và chúng ta chọn cái phần Linux firmware. Rồi, thì trên đây nó sẽ cho chúng ta các cái lựa chọn. Nó có rất nhiều phần cứng khác nhau ha. Thì tôi đang dùng cái bộ Arduino Uno thì chọn Arduino và cái kiểu Arduino là Uno. Rồi chúng ta bấm Next. Chúng ta tiếp tục chọn cái COM 5 và Next tiếp. Rồi, các bạn thấy là khi tôi nạp chương trình vào thì trên Arduino nó sẽ chớp tắt các cái đèn nó báo ha. Finish. Rồi bây giờ tôi sẽ bấm Run cho nó chạy. Rồi, thì bây giờ tôi sẽ tác động thử cái nút On Off ha. On Off trên đây xem các bạn xem là cái ngõ ra của bộ relay nó sẽ thay đổi trạng thái ha. Tôi đang off ha. Các bạn thấy là trên cái bộ relay nó đã off rồi. On, off, on, off. Rồi, thì ở đây là tôi đang điều khiển một cái ngõ ra của Arduino. Thì bây giờ tôi sẽ tiếp tục làm thêm một cái nữa. Để làm thêm một cái ngõ ra nữa thì chúng ta sử dụng một cái bộ công cụ tự giống như hồi nãy thôi, đơn giản thôi ha. Vào Digital và vào Write. Tôi sẽ lấy bộ này ra và chúng tôi sẽ kết nối lại. Rồi tôi sẽ chọn cái cổng ngõ ra của tôi là chân số 4, tại vì tôi đã đấu phần cứng là số 4 rồi. Rồi tôi sẽ sử dụng luôn một cái nút nhấn này nè. Nút nhấn này dùng cho cái ngõ này luôn, hoặc là tôi dùng thêm một cái nút nhấn khác ha. Copy đó. Rồi đây là nút nhấn 2 ha. Rồi tôi sẽ kết nối cái ngõ ra của nút nhấn đưa vào cái chân của cái bộ write ha. Rồi như vậy là xong ha. Giờ tôi sẽ save lại và nạp code lại. Các bạn lưu ý khi chúng ta thay đổi bất cứ cái gì trong chương trình đó mới thì chúng ta phải nạp code lại thì cái bộ Arduino nó mới hiểu. Rồi chúng ta chọn lại Uno và chọn lại cái ống COM. Rồi các bạn thấy là bộ Arduino đã chớp ha. Rồi bây giờ tôi sẽ run chương trình và các bạn quan sát ha. Bây giờ ở đây nút on ở trên ha, tôi sẽ tác động. Các bạn thấy khi tôi nhấn on thì
cái ngõ ra của Arduino sáng ha, một con relay sáng. Tiếp theo thì nhấn cái con on số 2. Rồi, tắt, mở. Rồi, như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái bài tập đầu tiên về điều khiển cái ngõ ra cho Arduino bằng cái nút nhấn trên màn hình HMI.